Bộ phim ăn khách của Hoàng Hiểu Minh và Triệu Lệ Dĩnh đạt rating vượt mốc 2,6%. Hoàng Hiểu Minh rám nắng, Triệu Lệ Dĩnh lăn lộn trong bùn, rũ bỏ hình tượng thần tượng. Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, dựa trên câu chuyện về những người nông dân xây dựng nên một thành phố ở Ôn Châu. Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh thủ vai những cán bộ bình dân những năm 1980, những người đã xây dựng nên một thành phố bằng nhiệt huyết và trí tuệ của mình mà không tốn chi phí. Với rating vượt quá 2,6% ngay trong ngày đầu ra mắt và hơn 2 tỷ lượt xem trên Internet chỉ trong một ngày, bộ phim vừa chân thực vừa gây tranh cãi tại sao câu chuyện khởi nghiệp bình dị này lại gây sốt cả nước. Mùa phim truyền hình năm 2026 đã được thổi bùng lên bởi một bộ phim cổ trang vô cùng chân thực. Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh đã càn quét Internet kể từ khi ra mắt vào ngày 10 tháng 1 trên CCTV8 và Tencent Video. Bộ phim truyền hình yêu nước về những người nông dân gây quỹ xây dựng thành phố vào những năm 1980 không chỉ đạt được tỷ lệ người xem cao ngất ngưởng và phá vỡ kỷ lục mà còn tạo ra làn sóng bàn luận và theo dõi trên toàn quốc. Giống như một tảng đá ném xuống mặt hồ tĩnh lặng, nó không chỉ khuấy động dữ liệu mà còn khơi gợi những suy ngẫm sâu sắc về sự biến đổi của các diễn viên, sự đổi mới trong kịch bản chính và sự cộng hưởng với thời đại. Câu chuyện của Sao thị trấn nhỏ, sự kiện lớn Sao bắt nguồn từ lịch sử có thật về những người nông dân xây dựng thành phố ở Long Gang, Ôn Châu, Chiết Giang. Bộ phim chuyển bối cảnh sang huyện Bình Xuyên, hư cấu, bắt đầu với quyết định của huyện thành lập thị trấn Duê 2 trên vùng đất ngập triều, từ đó khởi đầu một câu chuyện khởi nghiệp đầy tham vọng. Mâu thuẫn cốt lõi của câu chuyện được thể hiện rõ ngay từ tập đầu tiên, chính quyền cấp cao yêu cầu xây dựng thành phố, nhưng không một xu nào được phân bổ. Lời hứa xuông này trở thành thử thách cuối cùng đối với khả năng và lòng dũng cảm của các cán bộ. Trên nền tảng đó, hai nhân vật chính với tính cách trái ngược bước lên vũ đài lịch sử. Li Qiuping, Chao Liang, bí thư huyện, là một cử nhân xuất sắc trở về từ Pháp sau thời gian du học với tư duy tỉ mỉ và kế hoạch chi tiết xây dựng một thành phố lý tưởng bằng quy hoạch khoa học. Trần Đi Sung, Hoang Xiaoming, bí thư quận Giang Khu, là một cán bộ cơ sở xuất thân từ địa phương, với phong cách thô ráp và thực dụng, đầu óc đầy ắp những phương pháp địa phương và quan hệ cá nhân. Hai người, thông qua một cuộc gặp gỡ tình cờ và một đơn đăng ký suýt bị bỏ lỡ, trở thành ứng cử viên trong cuộc cạnh tranh xây dựng thành phố này và cuối cùng hình thành mối quan hệ hợp tác. Cốt truyện diễn ra chặt chẽ xung quanh chủ đề trung tâm, huy động vốn để xây dựng thành phố, tràn đầy kịch tính và miêu tả chân thực cuộc sống. Mâu thuẫn giữa Li Qiuping và Trần Đi Sung là điểm nhấn chính trong giai đoạn đầu. Một người bận rộn lập kế hoạch và thu hút nhân tài, trong khi người kia bận rộn đi từng nhà, thậm chí dẫn cán bộ đi bóc vỏ tôm để trả nợ. Từ những bất đồng không thể dung hòa đến sự hỗ trợ lẫn nhau, sự xung đột và hòa quyện giữa các hệ tư tưởng của họ là một bức tranh thu nhỏ về cuộc xung đột giữa tư duy cũ và mới trong những ngày đầu cải cách và mở cửa. Bộ phim không có những cảnh lãng mạn sướt mướt hay hiệu ứng đặc biệt kỳ ảo, thay vào đó, nó thể hiện những cảnh chân thực về đi từng nhà để tính toán sổ sách và khiêng đất nén để chống chọi trên bãi bùn. Những chi tiết tưởng chừng như nhỏ nhặt này, làm thế nào để thuyết phục nông dân đóng góp tiền tiết kiệm, làm thế nào để giải quyết tranh chấp đất đai, làm thế nào để bảo vệ thành quả xây dựng trong bão, cùng nhau tạo nên một nền tảng vững chắc cho thị trấn Duê 2, chuyển mình từ bản vẽ thành hiện thực. Khi cốt truyện diễn ra, một nhóm nhân vật sống động được đại diện bởi Xie Chan Lai, Chen Minh Hao và Gao Xuê Mei, Chu Duan Duan dần dần xuất hiện. Sự khôn ngoan và kiên cường của họ cùng nhau vẽ nên một bức tranh tuyệt vời về những người hùng kinh doanh. Đặc biệt, diễn xuất của Chu Duan Duan trong vai giám đốc nhà máy Gao Xuê Mei với nụ cười rạng rỡ và những tính toán sắc sảo trở thành điểm sáng trong bộ phim. Nữ diễn viên, người đã kiên cường vượt qua căn bệnh ung thư giai đoạn cuối trong suốt quá trình quay phim, đã thổi hồn vào nhân vật bằng một cảm xúc mạnh mẽ về cuộc sống và một số phận bi thảm, khiến mỗi lần xuất hiện đều vô cùng xúc động. Buổi ra mắt của Sao thị trấn nhỏ, sự kiện lớn Sao chỉ có thể được mô tả là bùng nổ. Trên kênh CCTV-8, tỷ lệ người xem đã vượt quá 2% chỉ trong vòng 10 phút đầu tiên, đạt đỉnh điểm 2,63% cho tập đầu tiên. Trên mạng, chỉ số độ phổ biến của phim trên Tencent Video đã vượt quá 23.000 vào đêm ra mắt, tăng vọt lên 24.000 vào ngày hôm sau và sau đó leo lên 26.000, trở thành bộ phim đạt cột mốc này nhanh nhất trên nền tảng này trong năm đó. Tỷ lệ tăng trưởng 6,3% của Yunhe Data vượt xa các bộ phim khác phát sóng cùng thời điểm. Các chủ đề liên quan đã thu hút hơn 2 tỷ lượt xem chỉ trong một ngày, thực sự đạt được thảo luận trên toàn quốc. Sự nổi tiếng này không phải là ngẫu nhiên, một mặt, nó bắt nguồn từ cốt truyện chắc chắn của bộ phim và diễn xuất tận tâm của các diễn viên. Hoàng Hiểu Minh đã giảm 7 kg và nhuộm da để trông giống một thư ký thôn quê. Triệu Lệ Dĩnh cắt mái tóc dài, xuất hiện không trang điểm và dành 12 tiếng đồng hồ quay cảnh chống bão trong bùn lầy, hoàn toàn rũ bỏ hình tượng thần tượng của mình. Sự biến đổi mạnh mẽ này đã trở thành chủ đề hấp dẫn nhất. Sự nổi tiếng của Sao thị trấn nhỏ, sự kiện lớn Sao
cùng với vô số lời khen ngợi cũng bao gồm cả những tranh cãi gay gắt, tạo nên một bức tranh dư luận phức tạp và đa chiều. Trước hết, bộ phim nhận được nhiều lời khen ngợi vì sự nhiệt huyết và chân thành. Nhiều khán giả xúc động trước tinh thần khởi nghiệp, dám nghĩ, dám hành động, dám tiên phong, cho rằng game Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh xây dựng thành phố vừa truyền cảm hứng vừa lay động lòng người. Bộ phim, dù mang tính nghiêm túc, nhưng không hề nhàm chán, sự hài hước và phong cách gần gũi đã nhận được sự hoan nghênh rộng rãi. Sự lột xác của Hoàng Xeo Minh đã được ca ngợi rộng rãi, khán giả thừa nhận rằng anh đã thể hiện một nhân vật vừa có vẻ quyến rũ tinh danh vừa chân thành, và được coi là một trong những nhân vật phim truyền hình nghiêm túc gần gũi nhất trong những năm gần đây, thông qua việc sử dụng phương ngữ và cử chỉ tinh tế. Diễn xuất sau khi qua đời của Chu Doen Doen được ca ngợi là chuẩn mực. Nụ cười rạng rỡ của cô trong những giây phút cuối cùng, trái ngược hoàn toàn với lời tạm biệt bi thảm, đã khơi dậy một làn sóng tưởng nhớ và kính trọng trên khắp mạng Internet. Một lời chỉ trích tập trung nhiều nhất vào diễn xuất của Chow Lia-ying. Một số khán giả chỉ ra rằng các bài phát biểu tranh cử của cô, dù rõ ràng nhưng thiếu chiều sâu cảm xúc, và bị chỉ trích là giống như AI đọc sách giáo khoa. Cách thể hiện cảm xúc của cô bị cho là dập khuôn, lối diễn, cười cộng nhìn chằm chằm, đã không tạo ra được một cán bộ bình dân có chiều sâu và dễ đồng cảm. Một số nhà phê bình cho rằng cô vẫn tiếp tục phong cách diễn xuất trang nhã và thông minh trước đây, không thoát khỏi hình tượng vĩ đại, huy hoàng và chính trực, dập khuôn. 2. Phê bình về tính, lý tưởng và phi thực tế của cốt truyện. Một số khán giả cảm thấy rằng việc giải quyết mâu thuẫn, xây dựng thành phố với chi phí bằng không quá suôn sẻ, và hào quang của nhân vật chính quá lớn, làm suy yếu chiều sâu và sự phức tạp của chủ đề thực tế. Việc lạm dụng các bộ lọc làm mịn da, dẫn đến cảm giác méo mó về thời đại, cũng bị chỉ trích là giống như một bộ phim thần tượng được quay sai thời đại. 3. Phản đối việc tiếp thị quá mức. Việc tung ra gần 200 chủ đề thịnh hành trong một thời gian ngắn bị chỉ trích là lạm dụng lòng tin của khán giả và gây mệt mỏi cho người xem. Điều thú vị là chính những tranh cãi này lại trở thành một phần của cuộc thảo luận. Khán giả trẻ tuổi đã sử dụng trào lưu sáng tạo do người hâm mộ tạo ra để xoa dịu những lời chỉ trích, liên kết tạo hình múa lân của Triệu Lệ Dĩnh với các nhân vật khác và thiết kế nhiều meme khác nhau, tạo nên một hiện tượng văn hóa độc đáo, dùng đam mê để xoa dịu chỉ trích. Điều này có thể hé lộ một phương thức tương tác mới của khán giả. Họ không bác bỏ câu chuyện chính thống, mà bác bỏ sự giáo điều cứng nhắc, khao khát một cách tiếp cận thoải mái và mang tính tham gia hơn để đồng cảm với nội dung. Thành công và tranh cãi xung quanh Sao thị trấn nhỏ. Sự kiện lớn Sao là một bức tranh thu nhỏ sống động về sự chuyển đổi hiện tại trong sản xuất phim và truyền hình chính thống. Nó chứng minh rằng một câu chuyện hay, diễn xuất tận tâm và cách thể hiện sáng tạo là đủ để biến một câu chuyện lịch sử tưởng chừng bình dị, thu hút lượng người xem khổng lồ. Bộ phim không còn bằng lòng với việc sao chép những sử thi sâu sắc như Sao như dòng sông chảy Sao và Sao tình yêu giữa núi non và biển cả Sao, mà thay vào đó cố gắng chạm đến thời đại đầy đam mê đó với một giọng điệu nhẹ nhàng hơn, thậm chí có phần hài hước. Sự nổi tiếng của bộ phim không chỉ là một chiến thắng về tỷ lệ người xem mà còn là một cuộc đối thoại văn hóa thành công. Điều đó cho chúng ta thấy rằng những sự kiện thực sự quan trọng không bao giờ là những câu chuyện trừu tượng, phi thực tế, mà là những lựa chọn và đấu tranh bắt nguồn từ chính mảnh đất quê hương, liên quan đến số phận của mỗi người bình thường. Có lẽ đây chính là lý do thực sự tại sao câu chuyện thị trấn nhỏ này lại trở thành sự kiện lớn vào đầu năm